Ok, xin chào các bạn. Thì hôm nay mình có chuyến đi lên Đắk Lắk để mà demo xe. Thì mình đang đi trên đường tránh của thị xã Gia Nghĩa. Bây giờ mình bắt đầu đi nha các bạn. Nhớ là sau có camera đó. Thoải mái đi, nó cứng lắm. Đường đừng.